Hãy tưởng tượng một hệ thống phòng không mạnh đến mức có thể đánh chặn tên lửa đạn đạo đang lao xuống với tốc độ gấp nhiều lần âm thanh, nhưng mỗi lần nó khai hỏa, hàng triệu đô la cũng biến mất chỉ trong vài giây. Đó chính là hệ thống MiM-104 Patriot. Một quả PAC-3 sẽ có giá tới vài triệu đô la, và trong thực tế chiến đấu, Patriot hiếm khi chỉ bắn một quả. Để bảo đảm mục tiêu bị tiêu diệt, nhiều Interceptor có thể được phóng liên tiếp vào cùng một mục tiêu chỉ trong vài giây. Bây giờ hãy tưởng tượng điều gì xảy ra khi hàng chục, thậm chí hàng trăm mục tiêu xuất hiện trên bầu trời cùng lúc. Chi phí phòng thủ có thể tăng lên với tốc độ khủng khiếp, biến một lá chắn công nghệ cao thành một trong những hệ thống tiêu tiền nhanh nhất trên chiến trường. Điều đó tạo ra một nghịch lý rất nguy hiểm của chiến tranh hiện đại, đôi khi bảo vệ bầu trời lại đắt hơn rất nhiều so với việc tấn công nó. Vậy Patriot thực sự hoạt động như thế nào? Vì sao mỗi lần đánh chặn lại tốn kém đến vậy? Và tại sao nhiều chuyên gia cho rằng phòng thủ tên lửa đang bước vào một cuộc chiến tiêu hao khổng lồ? Hãy xem hết video này để hiểu toàn bộ câu chuyện phía sau hệ thống Patriot và đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích quân sự sâu nhất. Để hiểu vì sao một hệ thống phòng không có thể tiêu tốn hàng tỷ đô la chỉ trong thời gian ngắn, trước hết cần hiểu Patriot thực sự là gì. Nhiều người thường hình dung Patriot chỉ đơn giản là một bệ phóng tên lửa phòng không. Nhưng trên thực tế, MiM-104 Patriot là một hệ thống chiến đấu phức tạp, gồm nhiều thành phần hoạt động cùng nhau như một mạng lưới phòng thủ tích hợp. Một đơn vị chiến đấu Patriot không chỉ có các bệ phóng tên lửa mà còn bao gồm radar mảng pha, trung tâm điều khiển chiến đấu, hệ thống liên kết dữ liệu chiến trường, nguồn điện, phương tiện vận chuyển và toàn bộ hệ thống hậu cần đi kèm. Khi tất cả các thành phần này được kết nối với nhau, Patriot trở thành một hệ thống phòng thủ tên lửa tầm xa có khả năng phát hiện, theo dõi và đánh chặn các mục tiêu bay với tốc độ cực cao. Trung tâm của toàn bộ hệ thống là radar, mảng pha AMPQ-65. Đây là loại radar có thể quét điện tử mà không cần quay cơ học như các radar truyền thống. Nhờ đó, radar có thể theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc và liên tục cập nhật dữ liệu cho trung tâm điều khiển. Trong điều kiện lý tưởng, radar này có thể phát hiện mục tiêu ở khoảng cách khoảng 150 đến 170 km. Khi một mục tiêu xuất hiện trên màn hình radar, hệ thống sẽ nhanh chóng phân tích quỹ đạo bay của nó và đánh giá xem đó có phải là mối đe dọa hay không. Nếu mục tiêu được xác định là nguy hiểm, dữ liệu sẽ được truyền tới trạm điều khiển chiến đấu để kíp vận hành quyết định có nên phóng tên lửa đánh chặn hay không. Một đơn vị Patriot thường có nhiều bệ phóng M903 được triển khai cách xa radar và trung tâm điều khiển. Việc bố trí như vậy giúp hệ thống tăng khả năng sống sót trong trường hợp bị tấn công. Mỗi bệ phóng có thể mang nhiều loại tên lửa khác nhau tùy theo nhiệm vụ. Trong các cấu hình cũ sử dụng PAC-2, mỗi bệ phóng thường mang 4 tên lửa. Nhưng với các phiên bản hiện đại hơn như PAC-3, một bệ phóng có thể mang tới 16 tên lửa. Riêng với phiên bản PAC-3 sẽ mới hơn, mỗi bệ phóng thường mang khoảng 12 tên lửa đánh chặn. Điều đó có nghĩa là chỉ riêng số tên lửa trên một bệ phóng đã có giá trị lên tới hàng chục triệu đô la. Hai loại tên lửa đánh chặn quan trọng nhất của Patriot hiện nay là PAC-2 GEM và PAC-3 SE. PAC-2 GEM là phiên bản nâng cấp của dòng tên lửa PAC-2 cũ hơn. Loại này sử dụng đầu nổ phá mảnh để tiêu diệt mục tiêu. Khi tên lửa bay tới gần mục tiêu, đầu nổ sẽ phát nổ và tạo ra một đám mảnh kim loại tốc độ cao nhằm phá hủy hoặc làm hỏng mục tiêu. Giá của mỗi tên lửa PAC-2 GEM thường nằm trong khoảng từ 2 đến 3 triệu đô la. Trong khi đó, PAC-3 sẽ là phiên bản hiện đại hơn nhiều và được thiết kế đặc biệt để đánh chặn tên lửa đạn đạo. Khác với PAC-2, PAC-3 sẽ sử dụng cơ chế hit to kill, nghĩa là tiêu diệt mục tiêu bằng cách va chạm trực tiếp thay vì dùng đầu nổ phá mảnh. Khi một tên lửa đạn đạo đang lao xuống từ tầng cao của khí quyển với tốc độ cực lớn, tên lửa đánh chặn PAC-3 sẽ phải điều chỉnh quỹ đạo bay với độ chính xác gần như tuyệt đối để đâm thẳng vào mục tiêu. Để làm được điều đó, PAC-3 sẽ được trang bị hệ thống radar chủ động, máy tính dẫn đường tốc độ cao và các động cơ điều khiển nhỏ giúp thay đổi hướng bay trong những giây cuối cùng trước khi va chạm. Tên lửa đánh chặn này có thể bay với tốc độ khoảng Mach 4 đến Mach 5, tương đương khoảng 5 đến 6.000 km mỗi giờ. Ở tốc độ đó, chỉ cần một sai lệch nhỏ trong tính toán cũng có thể khiến tên lửa bay chệch khỏi mục tiêu hàng trăm mét. Chính mức độ phức tạp này là lý do khiến PAC-3 sẽ có giá rất cao. Một tên lửa đánh chặn PAC-3 sẽ thường có giá khoảng 3 đến 4 triệu đô la. Khi một bệ phóng chứa 12 tên lửa như vậy, tổng giá trị của số tên lửa trên một bệ phóng có thể vượt quá 40 triệu đô la. Và khi một đơn vị Patriot có nhiều bệ phóng hoạt động cùng lúc, tổng giá trị của số tên lửa đánh chặn sẵn sàng chiến đấu có thể lên tới hàng trăm triệu đô la. Nhưng chi phí của Patriot không chỉ nằm ở các tên lửa đánh chặn, toàn bộ hệ thống radar, trạm điều khiển, phương tiện vận chuyển và hậu cần cũng có giá rất cao. Một đơn vị Patriot hoàn chỉnh thường có giá từ 1 đến 1,5 tỷ đô la, tùy theo cấu hình. Con số này bao gồm radar, các bệ phóng, hệ thống điều khiển chiến đấu, phương tiện vận chuyển và toàn bộ thiết bị hỗ trợ cần thiết để vận hành hệ thống. Trong những năm gần đây, quân đội Mỹ còn phát triển một radar thế hệ mới cho Patriot mang tên LTAMDS, viết tắt của Low Tier Missile Defense Sensor. Radar này sử dụng công nghệ mảng pha ISA với vật liệu gallium nitride hiện đại, cho phép tăng công suất và độ nhạy của hệ thống. Quan trọng hơn, LTAMDS được thiết kế để cung cấp khả năng quan sát 360 độ xung quanh hệ thống. Các radar Patriot đời cũ chủ yếu tập trung vào một hướng chính,
Nhưng môi trường chiến tranh hiện đại đã thay đổi. Tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình và máy bay không người lái có thể tấn công từ nhiều hướng cùng lúc. Vì vậy, hệ thống phòng thủ cũng phải có khả năng quan sát toàn bộ không gian xung quanh để phản ứng kịp thời. Việc phát triển LTAMDS cho thấy Patriot vẫn đang liên tục được nâng cấp để đối phó với những thách thức mới trên chiến trường. Khi các đối thủ phát triển tên lửa nhanh hơn, cơ động hơn và tấn công với số lượng lớn hơn, hệ thống phòng thủ cũng phải trở nên phức tạp hơn để theo kịp. Điều đó khiến chi phí của mỗi thế hệ Patriot ngày càng tăng. Tuy nhiên, chi phí cao không có nghĩa là Patriot kém hiệu quả. Ngược lại, Patriot được thiết kế để thực hiện một trong những nhiệm vụ khó nhất trong chiến tranh hiện đại. Đánh chặn một tên lửa đạn đạo đang lao xuống từ độ cao hàng chục km là một bài toán cực kỳ phức tạp. Thời gian phản ứng có thể chỉ tính bằng phút hoặc thậm chí bằng giây. Radar phải phát hiện mục tiêu, máy tính phải tính toán quỹ đạo đánh chặn và tên lửa đánh chặn phải được phóng đi với độ chính xác gần như tuyệt đối. Chỉ cần một sai lệch nhỏ trong tính toán hoặc dẫn đường, tên lửa đánh chặn có thể bay rời khỏi mục tiêu hàng trăm mét. Khi mục tiêu đang di chuyển với tốc độ siêu thanh, khoảng cách đó là đủ để cuộc đánh chặn thất bại. Vì vậy, Patriot được thiết kế với nhiều lớp công nghệ để đảm bảo xác suất tiêu diệt mục tiêu ở mức cao nhất có thể. Nhưng chính mức độ công nghệ này cũng tạo ra một thực tế quan trọng. Mỗi lần Patriot khai hỏa không chỉ là một hành động quân sự, đó còn là một quyết định kinh tế. Khi một tên lửa đánh chặn trị giá vài triệu đô la rời bệ phóng, chi phí chiến tranh cũng tăng lên tương ứng. Và khi chiến trường xuất hiện nhiều mục tiêu cùng lúc, hệ thống phòng thủ có thể phải khai hỏa liên tục để bảo vệ các mục tiêu chiến lược như căn cứ quân sự, sân bay hoặc trung tâm chỉ huy. Khi điều đó xảy ra, Patriot không chỉ là một lá chắn phòng không, nó có thể trở thành một trong những hệ thống tiêu tốn ngân sách nhanh nhất trong toàn bộ chiến dịch quân sự. Nếu chỉ nhìn vào công nghệ của Patriot, nhiều người sẽ nghĩ rằng đây đơn giản là một hệ thống phòng thủ rất mạnh. Nhưng khi bước vào chiến tranh thực sự, Patriot không chỉ là một hệ thống vũ khí, nó còn là một hệ thống tiêu hao ngân sách cực lớn. Điều này xuất phát từ một nguyên tắc rất quan trọng trong phòng thủ tên lửa hiện đại. Để đảm bảo mục tiêu bị tiêu diệt, hệ thống phòng thủ thường không chỉ phóng một tên lửa đánh chặn. Trong nhiều tình huống chiến đấu, kíp vận hành sẽ phóng 2 tên lửa đánh chặn vào cùng một mục tiêu. Chiến thuật này được sử dụng để tăng xác suất tiêu diệt mục tiêu, đặc biệt khi đối đầu với tên lửa đạn đạo có tốc độ rất cao. Nếu một tên lửa đánh chặn thất bại do sai lệch nhỏ trong dẫn đường hoặc do mục tiêu cơ động, quả thứ hai vẫn có thể tiêu diệt mục tiêu. Điều đó giúp tăng độ tin cậy của hệ thống phòng thủ, nhưng đồng thời cũng làm tăng chi phí của mỗi lần đánh chặn. Một tên lửa đánh chặn PAC-3 sẽ của Patriot thường có giá khoảng 3 đến 4 triệu đô la. Điều đó có nghĩa là nếu 2 tên lửa được phóng để tiêu diệt một mục tiêu, chi phí của riêng cuộc đánh chặn đó đã có thể lên tới 6 đến 8 triệu đô la. Trong một số trường hợp, nếu mục tiêu được đánh giá là đặc biệt nguy hiểm, hệ thống phòng thủ có thể phóng 3 tên lửa đánh chặn để đảm bảo xác suất tiêu diệt cao nhất. Khi đó chi phí của một cuộc đánh chặn có thể lên tới gần 10 triệu đô la. Điều này tạo ra một nghịch lý rất lớn trong chiến tranh phòng thủ tên lửa. Trong nhiều trường hợp, chi phí của bên phòng thủ có thể cao hơn chi phí của bên tấn công. Một tên lửa đạn đạo tầm ngắn hoặc tầm trung có thể có giá thấp hơn nhiều so với tổng chi phí của các tên lửa đánh chặn được dùng để tiêu diệt nó. Nghịch lý này trở nên rõ ràng hơn khi số lượng mục tiêu tăng lên. Nếu chỉ có 1 hoặc 2 mục tiêu xuất hiện trên bầu trời, hệ thống Patriot hoàn toàn có thể xử lý chúng mà không gặp nhiều khó khăn. Nhưng chiến tranh hiện đại hiếm khi diễn ra theo cách đó. Các cuộc tấn công bằng tên lửa thường được thực hiện theo loạt lớn nhằm gây áp lực lên hệ thống phòng thủ. Khi nhiều mục tiêu xuất hiện cùng lúc, Radar Patriot phải theo dõi tất cả các mục tiêu đó và trung tâm điều khiển phải quyết định mục tiêu nào cần được ưu tiên đánh chặn. Nếu các mục tiêu đang hướng tới các vị trí chiến lược như căn cứ quân sự, sân bay hoặc trung tâm chỉ huy, hệ thống phòng thủ gần như buộc phải khai hỏa để bảo vệ chúng. Hãy tưởng tượng một kịch bản trong đó 20 tên lửa đang bay về phía một căn cứ quân sự. Nếu mỗi mục tiêu cần 2 tên lửa đánh chặn để đảm bảo xác suất tiêu diệt cao, hệ thống phòng thủ sẽ phải phóng 40 tên lửa đánh chặn. Với giá khoảng 3 đến 4 triệu đô la cho mỗi tên lửa PAC-3, sẽ chi phí của cuộc đánh chặn đó có thể lên tới hơn 100 triệu đô la chỉ trong vài phút. Nếu số mục tiêu tăng lên 50 hoặc 100, chi phí phòng thủ có thể tăng lên nhanh chóng với tốc độ đáng kinh ngạc. Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, hàng trăm tên lửa đánh chặn có thể được phóng lên bầu trời. Và khi mỗi tên lửa có giá vài triệu đô la, tổng chi phí có thể lên tới hàng tỷ đô la. Trong các cuộc xung đột gần đây ở Trung Đông, con số này không còn chỉ là giả thuyết. Các nguồn phân tích phương Tây cho rằng, trong một số giai đoạn giao tranh cường độ cao, hàng trăm tên lửa đánh chặn Patriot có thể đã được sử dụng chỉ trong vài ngày. Nếu mỗi tên lửa có giá vài triệu đô la, tổng chi phí phòng thủ có thể vượt quá 2 tỷ đô la chỉ trong một khoảng thời gian rất ngắn. Một ví dụ khác cho thấy quy mô tiêu hao của phòng thủ tên lửa là hệ thống THAAD của Mỹ. Mỗi tên lửa đánh chặn THAAD có giá khoảng 15 triệu đô la. Trong một cuộc đối đầu kéo dài 11 ngày vào năm 2025, hơn 150 tên lửa đánh chặn THAAD đã được phóng để đánh chặn các tên lửa đạn đạo. Điều đó có nghĩa là chỉ riêng chi phí của các tên lửa đánh chặn đã lên tới hơn 2 tỷ đô la. Nhưng vấn đề không dừng lại ở chi phí của từng cuộc đánh chặn. Một yếu tố khác quan trọng không kém là năng lực sản xuất tên lửa đánh chặn. Các loại tên lửa như PAC-3 sẽ là vũ khí công nghệ cao với nhiều linh kiện điện tử phức tạp.
Việc sản xuất chúng không thể tăng lên ngay lập tức khi chiến tranh xảy ra. Trong nhiều năm, sản lượng PAC-3 sẽ được sản xuất mỗi năm chỉ ở mức vài trăm quả. Khi nhu cầu phòng thủ tăng lên trên toàn cầu, quân đội Mỹ và các đồng minh bắt đầu phải tăng mạnh tốc độ sản xuất. Các kế hoạch gần đây cho thấy mục tiêu sản xuất có thể được nâng lên khoảng 2.000 tên lửa mỗi năm trong tương lai. Ngay cả với tốc độ sản xuất như vậy, việc bổ sung kho dự trữ vẫn cần thời gian. Nếu chiến trường tiêu thụ hàng trăm tên lửa đánh chặn chỉ trong vài ngày hoặc vài tuần, kho dự trữ có thể nhanh chóng bị giảm xuống. Điều này khiến bài toán phòng thủ trở nên phức tạp hơn nhiều. Quân đội không chỉ phải tính toán cách bảo vệ mục tiêu trước các cuộc tấn công bằng tên lửa, mà còn phải cân nhắc việc sử dụng kho dự trữ một cách hợp lý. Nếu quá nhiều tên lửa đánh chặn được sử dụng trong một chiến dịch, khả năng phòng thủ ở các khu vực khác có thể bị ảnh hưởng. Đó là lý do Patriot không chỉ là một hệ thống phòng không, nó còn là một phần của bài toán chiến lược lớn hơn liên quan đến ngân sách quốc phòng, năng lực công nghiệp và khả năng duy trì chiến tranh trong thời gian dài. Trong chiến tranh hiện đại, chiến thắng không chỉ phụ thuộc vào việc bên nào có vũ khí mạnh hơn, nó còn phụ thuộc vào việc bên nào có thể duy trì cuộc chiến lâu hơn mà không bị cạn kiệt nguồn lực. Khi mỗi lần đánh chặn có thể tiêu tốn hàng triệu đô la, hệ thống phòng thủ mạnh nhất thế giới cũng có thể bị kéo vào một cuộc chiến tiêu hao khổng lồ. Và trong một cuộc chiến tiêu hao như vậy, mục tiêu của một cuộc tấn công đôi khi không phải là phá hủy hoàn toàn hệ thống phòng thủ của đối phương. Chỉ cần buộc hệ thống đó phải khai hỏa đủ nhiều, chi phí của cuộc chiến đã có thể tăng lên tới mức khiến ngay cả những cường quốc quân sự lớn nhất cũng phải tính toán lại. Chi phí khổng lồ của hệ thống Patriot chỉ trở nên rõ ràng khi nó phải đối mặt với một kiểu tấn công đặc biệt trong chiến tranh hiện đại, các cuộc tấn công bão hòa bằng tên lửa và máy bay không người lái. Đây là chiến thuật không nhằm phá hủy hoàn toàn hệ thống phòng thủ ngay lập tức, mà nhằm tạo ra một áp lực liên tục khiến hệ thống phòng thủ buộc phải khai hỏa nhiều lần trong thời gian ngắn. Trong các cuộc xung đột gần đây ở Trung Đông, nhiều chuyên gia quân sự đã chú ý đến một xu hướng mới trong cách các lực lượng tấn công sử dụng tên lửa. Thay vì phóng từng quả tên lửa riêng lẻ, các đợt tấn công thường được thực hiện theo loạt lớn. Nhiều tên lửa có thể được phóng gần như cùng lúc từ nhiều vị trí khác nhau. Điều này khiến hệ thống phòng thủ phải theo dõi và xử lý một số lượng mục tiêu rất lớn trong cùng một thời điểm. Đối với một hệ thống phòng thủ như Patriot, điều này tạo ra một áp lực rất lớn. Radar phải theo dõi tất cả các mục tiêu đang bay trên bầu trời. Trung tâm điều khiển phải nhanh chóng xác định mục tiêu nào là nguy hiểm nhất và quyết định thứ tự ưu tiên đánh chặn. Sau đó, các bệ phóng phải khai hỏa tên lửa đánh chặn trong thời gian cực ngắn để bảo vệ các mục tiêu quan trọng dưới mặt đất. Khi số lượng mục tiêu tăng lên, bài toán phòng thủ trở nên phức tạp hơn nhiều. Nếu chỉ có vài tên lửa xuất hiện trên bầu trời, hệ thống Patriot có thể xử lý chúng tương đối dễ dàng. Nhưng khi số lượng mục tiêu tăng lên hàng chục hoặc thậm chí hàng trăm, mỗi quyết định đánh chặn đều trở nên quan trọng. Một yếu tố khiến các cuộc tấn công bão hòa trở nên nguy hiểm là sự kết hợp của nhiều loại vũ khí khác nhau. Trong nhiều trường hợp, các cuộc tấn công không chỉ bao gồm tên lửa đạn đạo, chúng còn có thể bao gồm máy bay không người lái và tên lửa hành trình. Những loại vũ khí này có đặc điểm bay khác nhau và đòi hỏi hệ thống phòng thủ phải sử dụng nhiều phương pháp đánh chặn khác nhau. Máy bay không người lái thường bay chậm hơn nhiều so với tên lửa đạn đạo, nhưng chúng có thể xuất hiện với số lượng lớn. Một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái có thể bao gồm hàng chục hoặc thậm chí hàng trăm phương tiện bay nhỏ. Mỗi mục tiêu như vậy đều cần được theo dõi và đánh chặn nếu nó hướng tới các mục tiêu quan trọng. Khi các máy bay không người lái xuất hiện cùng lúc với tên lửa đạn đạo, hệ thống phòng thủ phải xử lý nhiều loại mục tiêu khác nhau trong cùng một thời điểm. Điều này làm tăng đáng kể áp lực lên radar, hệ thống điều khiển và các bệ phóng tên lửa đánh chặn. Một yếu tố khác khiến các cuộc tấn công bão hòa trở nên hiệu quả là khả năng tấn công từ nhiều hướng. Trong các hệ thống phòng thủ đời cũ, radar thường tập trung vào một hướng chính. Nhưng khi các mục tiêu xuất hiện từ nhiều hướng khác nhau, hệ thống phòng thủ phải liên tục điều chỉnh để theo dõi tất cả các mục tiêu. Chính vì vậy, quân đội Mỹ đã bắt đầu phát triển radar LTAMDS với khả năng quan sát 360 độ. Radar này được thiết kế để giúp hệ thống Patriot phát hiện các mục tiêu đang bay tới từ mọi hướng xung quanh. Điều đó cho thấy môi trường chiến tranh hiện đại đã thay đổi đáng kể so với trước đây. Tuy nhiên, ngay cả với radar hiện đại hơn, các cuộc tấn công bão hòa vẫn có thể tạo ra một áp lực rất lớn. Khi hàng chục hoặc hàng trăm mục tiêu xuất hiện trên bầu trời, hệ thống phòng thủ gần như buộc phải khai hỏa liên tục để bảo vệ các vị trí chiến lược. Trong tình huống đó, mỗi quyết định khai hỏa không chỉ là một quyết định quân sự, nó còn là một quyết định kinh tế. Mỗi tên lửa đánh chặn PAC-3 sẽ có giá khoảng 3 đến 4 triệu đô la. Nếu hệ thống phải phóng hàng chục hoặc hàng trăm tên lửa đánh chặn trong một khoảng thời gian ngắn, chi phí của chiến dịch phòng thủ có thể tăng lên rất nhanh. Chính điều này khiến nhiều nhà phân tích quân sự nói rằng chiến tranh phòng thủ tên lửa đang bước vào một giai đoạn mới. Trong giai đoạn này, mục tiêu của một cuộc tấn công không nhất thiết phải là phá hủy toàn bộ hệ thống phòng thủ. Thay vào đó, mục tiêu có thể là buộc hệ thống phòng thủ phải tiêu hao càng nhiều tài nguyên càng tốt. Khi một hệ thống như Patriot phải khai hỏa liên tục, kho dự trữ tên lửa đánh chặn có thể giảm xuống nhanh chóng. Và khi kho dự trữ giảm xuống, khả năng phòng thủ trong các khu vực khác cũng có thể bị ảnh hưởng. Điều này tạo ra một bài toán chiến lược rất phức tạp. Một quốc gia có thể có nhiều hệ thống Patriot được triển khai ở nhiều khu vực khác nhau. Nhưng số lượng tên lửa đánh chặn luôn có giới hạn.
Nếu một khu vực tiêu thụ quá nhiều tên lửa trong thời gian ngắn, các khu vực khác có thể phải đối mặt với nguy cơ phòng thủ yếu hơn. Trong những năm gần đây, nhu cầu đối với hệ thống Patriot đã tăng mạnh trên toàn thế giới. Nhiều quốc gia ở châu Âu, Trung Đông và châu Á đã mua hoặc đang tìm cách mua hệ thống này để bảo vệ lãnh thổ của mình trước các mối đe dọa từ tên lửa. Sự gia tăng nhu cầu này càng làm cho vấn đề sản xuất và dự trữ tên lửa đánh chặn trở nên quan trọng hơn. Khi nhiều quốc gia cùng cần các loại tên lửa đánh chặn tiên tiến như PAC-3, sẽ năng lực sản xuất của ngành công nghiệp quốc phòng có thể bị đặt dưới áp lực rất lớn. Vì vậy, câu chuyện của Patriot không chỉ là câu chuyện của một hệ thống phòng không, nó còn là câu chuyện về cách chiến tranh hiện đại đang thay đổi. Khi các cuộc tấn công bằng tên lửa trở nên phổ biến hơn và quy mô lớn hơn, các hệ thống phòng thủ cũng phải đối mặt với những thách thức ngày càng lớn. Và trong môi trường đó, một nghịch lý bắt đầu xuất hiện. Đôi khi mục tiêu của một cuộc tấn công không phải là xuyên thủng hoàn toàn lá chắn của đối phương. Chỉ cần buộc lá chắn đó phải hoạt động liên tục, chi phí của cuộc chiến đã có thể tăng lên tới mức khiến toàn bộ chiến lược phòng thủ phải được xem xét lại. Sau khi nhìn vào toàn bộ bức tranh, có thể thấy hệ thống MiM-104 Patriot vẫn là một trong những hệ thống phòng không tiên tiến và quan trọng nhất trên thế giới. Nó được thiết kế để thực hiện một nhiệm vụ cực kỳ khó trong chiến tranh hiện đại, đánh chặn các mục tiêu đang bay với tốc độ rất cao, từ tên lửa đạn đạo cho đến tên lửa hành trình. Để làm được điều đó, Patriot phải sử dụng những công nghệ radar điều khiển và dẫn đường rất phức tạp. Và chính những công nghệ đó cũng khiến mỗi lần khai hỏa của hệ thống này trở thành một quyết định cực kỳ tốn kém. Mỗi tên lửa đánh chặn PAC-3 sẽ có giá hàng triệu đô la. Khi một mục tiêu xuất hiện trên bầu trời, hệ thống phòng thủ thường phải phóng nhiều tên lửa để đảm bảo xác suất tiêu diệt cao nhất. Trong những cuộc tấn công quy mô lớn, hàng chục hoặc thậm chí hàng trăm tên lửa đánh chặn có thể được phóng chỉ trong một khoảng thời gian rất ngắn. Khi đó, chi phí của chiến dịch phòng thủ có thể tăng lên với tốc độ đáng kinh ngạc. Điều này tạo ra một thực tế mới của chiến tranh hiện đại. Cuộc đối đầu không chỉ diễn ra giữa các loại vũ khí, mà còn giữa khả năng duy trì chi phí của cuộc chiến. Một hệ thống phòng thủ có thể rất mạnh về mặt công nghệ, nhưng nếu nó buộc phải khai hỏa liên tục trước các cuộc tấn công quy mô lớn, chi phí của việc phòng thủ có thể trở thành một yếu tố chiến lược quan trọng. Đó là lý do nhiều chuyên gia quân sự bắt đầu nói về một khái niệm mới, chiến tranh tiêu hao trong phòng thủ tên lửa. Trong loại chiến tranh này, mục tiêu của một cuộc tấn công không nhất thiết phải là phá hủy hoàn toàn hệ thống phòng thủ của đối phương. Chỉ cần buộc hệ thống đó phải khai hỏa liên tục, chi phí của cuộc chiến có thể tăng lên nhanh chóng. Câu chuyện của Patriot vì vậy không chỉ là câu chuyện của một hệ thống phòng không. Nó là một ví dụ rõ ràng cho thấy cách chiến tranh hiện đại đang thay đổi. Công nghệ ngày càng tiên tiến, nhưng chi phí của việc sử dụng công nghệ đó cũng ngày càng lớn. Khi các hệ thống phòng thủ phải đối mặt với các cuộc tấn công ngày càng phức tạp và quy mô lớn hơn, bài toán không chỉ còn là làm sao để đánh chặn thành công, mà còn là làm sao để duy trì khả năng phòng thủ trong thời gian dài. Trong những năm tới, khi các công nghệ tên lửa tiếp tục phát triển và các cuộc tấn công bão hòa trở nên phổ biến hơn, câu hỏi về chi phí phòng thủ sẽ trở nên ngày càng quan trọng. Các hệ thống như Patriot vẫn sẽ đóng vai trò trung tâm trong phòng thủ tên lửa. Nhưng cách chúng được sử dụng, cách chúng được sản xuất và cách các quốc gia quản lý kho dự trữ tên lửa đánh chặn có thể sẽ quyết định rất nhiều đến cục diện của các cuộc xung đột trong tương lai. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu hơn về công nghệ quân sự, chiến lược và các hệ thống vũ khí hiện đại như Patriot, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những video tiếp theo.